Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của Sơn Bự. Thì ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video mình chia sẻ cái quá trình mà mình làm một cái video Epic Handheld nó sẽ như thế nào. Quá trình dựng nha. Thì khi mà mình làm cái video này mình không muốn chứng tỏ là mình đang làm tốt, không có ý nghĩa như vậy. Các bạn đang theo dõi cái video này sẽ có những bạn làm tốt hơn mình ở phần này rất là nhiều. Và biết đâu đó nó sẽ giúp được cho những bạn mà mới bắt đầu tập làm video thì sao. Cái đó là cái điều mà mình mong muốn. Và mình sẽ đi vào Premiere và ở bên này mình sẽ để cái footage thô, ở bên này mình sẽ để sequence mà mình đã làm thực hiện xong rồi, và ở dưới đây là cái thanh timeline. Các bạn có thể quan sát được cả ba thứ cùng một lúc cho nó tổng quan hơn. Ok, và bây giờ mình bắt đầu nha. Cái quá trình mà mình dựng một cái video Epic Handheld này á, mình sẽ có 5 bước. Bước đầu tiên là chúng ta sẽ import file, sắp xếp lại cái timeline. Và bước thứ hai chúng ta sẽ đi tìm cái nhạc cho phù hợp. Cái thứ ba là chúng ta sẽ cắt xuột và sử dụng các hiệu ứng speed ramp và effect. Bước thứ tư color grading. Và bước thứ năm là chúng ta sẽ sử dụng sound effect. Và đó là 5 bước. Bây giờ chúng ta sẽ đến bước đầu tiên là phần import file. Có rất là nhiều cách để import file khác nhau. Bởi vì cái video này mình đã lên tất cả theo kịch bản rồi. Mình chỉ có tìm xem là cái footage nào nó là cái đẹp nhất, ổn nhất và mình mong muốn đưa vào video thì mình sẽ tìm nó và mình sắp xếp lại. Mặc dù cái video của mình có tổng thời lượng nó là 1 phút thôi, nhưng mà import vào tất cả cùng một lúc thì nó sẽ dài tới là 54 phút. Mình sẽ ưu tiên là tìm từng video và mình bỏ nó vào thôi. Mình sẽ bắt đầu sắp xếp nó lại theo đúng cái timeline ban đầu mà mình đưa ra, đúng theo cái kịch bản đó. Và để cho video nó được hay hơn thì mình sẽ đến bước thứ hai, đó là phần chọn nhạc cho video. Về phần nhạc thì mình tìm nhạc ở trên Adlib. Adlib mình có thể kiếm được rất là nhiều nhạc, nó sẽ giúp cho mình kiếm nhạc nó dễ hơn nữa. Ví dụ như cái video của mình thì nó là một anh thợ xăm đi, nó sẽ có cảm giác hầm hố gì đó, mình sẽ kiếm một bản nhạc nó hơi rock một tí. Nếu như mà mình kiếm được một bài nhạc mà nó phù hợp với cái hình ảnh của mình đang chạy trong này á, cảm giác mình edit nó có mood nhiều hơn, nó rất là đã. Nếu như các bạn có quan tâm về Adlib thì mình sẽ để link ở bên dưới, các bạn có thể vào link bên dưới và được miễn phí thêm 2 tháng từ Adlib. Mình có thể sử dụng nó trên Facebook, YouTube, cả nhạc quảng cáo nó cũng có thể sử dụng được. Bây giờ thì sau khi mà mình chọn được nhạc rồi á, thì bắt đầu mình sẽ cắt nhạc theo cái beat. Tạm coi như là các bạn đã biết rồi ha. Mình có làm một cái vlog về sound design ở trên này, thì các bạn có thể coi lại cái phần video của mình để có thể tìm hiểu thêm là cách mình cắt nhạc như thế nào. Mình đã băm cái bài nhạc ra làm 4 phần và mình mix tụi nó lại với nhau. Còn các footage ở đây thì mình đang cắt hoàn toàn là cắt thô theo beat thôi. Mỗi lần mà có bass thì nó sẽ chuyển qua một frame hình khác. Khi mà vô những cái bass như vậy thì cái cảm giác mà nó qua một cái hình khác nó sẽ dễ dàng hơn. Mình có một khoảng dừng nhạc ở đây thì mình mong muốn là khi mà anh chàng Tú Lì này anh quăng cái dao ra, nó sẽ kêu một cái cắt, mọi thứ nó dừng hẳn lại, cô động cái thời gian lại. Sau đó thì bắt đầu nhạc mới trở lại, thì bắt đầu hình ảnh tiếp tục nó sẽ chạy tiếp. Và sau khi mà mình đã cắt xong, mình sẽ tạo thêm một cái adjustment layer nữa để mình crop khung hình. Cái lý do mình tại sao mình sử dụng cái crop ở đây á, theo cái khung điện ảnh nó là tỷ lệ 1:33, thì crop trên dưới của nó sẽ là 12.5%. Khi mà mình tạo ngay trên sequence này á, là mình sẽ có thêm nhiều không gian để mình edit hơn. Mình có thể đưa cái hình của mình nó lên xuống và mình có thể bố cục cái khung hình nó lại trong cái frame hình này. Và để bắt đầu phần speed ramp thì mình sẽ cần giải thích với các bạn speed ramp là gì. Speed ramp đó là mình sẽ thay đổi cái tốc độ chiếu của cái video này để làm cho cái video nó trở nên nó sinh động hơn, thú vị hơn. Vậy thì tại sao mình lại dùng speed ramp? Thì mình học được đó là
Nhiếp ảnh là mình sẽ bắt được cái khoảnh khắc vàng của một cái chuỗi sự kiện. Nó được gọi là quá trình thai nghén, trong một quá trình mà người vợ mang bầu và sinh con ha. Suốt quá trình đó kéo dài khoảng 9 tháng, 10 ngày. Cả cái quãng đường đó thì khoảnh khắc đẹp nhất đó chính là khoảnh khắc mà đứa bé sinh ra đời. Các bạn có đồng ý với mình chuyện đó không? Thì cái speed RAM nó cũng tương tự như vậy. Tốc độ của nó chậm lại ở những khoảnh khắc vàng để mình có thể thấy được kỹ hơn cái khoảnh khắc đó nó diễn ra như thế nào. Sau đó để bắt đầu làm một cái speed RAM thì mình sẽ chọn chuột phải sau clip keyframe time remapping, sau đó chọn speed. Sau đó mình sẽ bấm phím B để mình có thể chọn các điểm keyframe ở trên này. Đó, ví dụ như khoảnh khắc này anh Tú anh đang ngước lên đẹp thì mình sẽ key nó lại ở hai đầu của nó. Và khoảnh khắc này đẹp thì mình sẽ giữ cái tốc độ của nó là tốc độ chậm. Mình cứ mắc nó ở những cái điểm mà mình muốn giữ nó lại hoặc là tăng tốc độ lên, mình cứ mắc hết ở đó đã. Sau đó mình sẽ thay đổi cái tốc độ của cái video. Sau khi mà mình làm xong thì nó sẽ còn có những cái đoạn hơi nhanh chậm một cách bất thường, thì mình sẽ vào ở bên trong nó kéo cái thanh này, chuyển động nó được mềm mại hơn, tức là tốc độ của nó sẽ có một cái độ chuyển, thì nó sẽ làm cái footage mình nó êm hơn. Đó là cái cách mà mình sử dụng cái speed RAM như thế nào. Ở ngay tại điểm này ha, thì mình đang speed RAM nó lên nè, các bạn có thể thấy được cái đoạn này nè, nó sẽ vụt qua nhưng mà nó sẽ bị thiếu cái motion blur. Các bạn để ý là mặc dù tốc độ nó đã tăng lên rất là cao, ở đây của mình nó đang là 600% ha. Mình bấm shift và bấm chuyển qua bên trái, sau đó mình sẽ qua anh này 5 frame. Đó, ok. Tại vì clip này nó đang dính speed RAM nên là mình phải nét thằng này lại. Mình sẽ tạo thêm cái direction blur. Mình chọn cái direction blur là 45, blur strength là 50. Ok, mình tạo một cái keyframe ở điểm cuối và một cái keyframe ở điểm đầu bằng 0. Rồi các bạn sẽ thấy là khi mà cái tay chuẩn bị rút ra, motion blur của nó sẽ tăng lên, tăng lên, tăng lên, tăng lên và nó chuyển qua frame tiếp theo. Bây giờ mình sẽ tiếp tục làm với frame tiếp theo, mình tiếp tục tạo cái motion blur này. Ok, hồi nãy mình đang có cái hướng là hướng lên 45 độ thì bây giờ mình vẫn giữ như vậy ha. Ở điểm đầu của nó là đang là điểm mắc, mình để cho nó là 50. Và ở điểm cuối là sau khi nó hết cái động tác này. Hơi nhiều. Ok, motion blur bây giờ đang hơi cao hơn, mình sẽ để nó khoảng 30 thôi. Ok, bây giờ mình sẽ playback lại. Đó, nó sẽ lướt qua rất là êm luôn. Ok, thì như các bạn thấy nếu như mà mình không có cái motion blur á, cái độ mà chuyển qua của nó sẽ có một cái đoạn gì đó nó bị gãy. Thêm cái motion blur này cho nó thì cũng chính cái nhòe này nó sẽ làm một cái chuyển cảnh cho mình. Và bây giờ video của mình sẽ ngon hơn rồi. Và tiếp tục như vậy mình sẽ làm hết cho toàn bộ video. Về chuyển cảnh trong video này á, thì có một cái cảnh đó là anh Tú giơ cái nhỏ mực lên, sau đó camera đi xuống qua khỏi cái bàn. Mình có thể chuyển cảnh là mình sẽ cho cái frame này nó bắt đầu nó tối dần đi qua một cái màn đen. Từ cái màn đen đó nó lại xuất hiện ra anh Tú Lì. Thì cái này gọi là invisible cut. Ở invisible cut á, thì mình sẽ tạo thêm một cái nét. Ở cái điểm bắt đầu của cái frame này á, mình sẽ chọn keyframe là opacity của nó sẽ là 100%, tới điểm cuối cùng nó sẽ là 0%. Thì nó sẽ có một cái đoạn chuyển qua như thế này. Frame tiếp theo sau đó mình đang làm là tới cái cảnh anh Tú Lì đang vẽ cái cô gái này trên giấy. Là mình sẽ sử dụng cái mắt để mình mắt riêng anh Tú ra, sau đó cho anh Tú chạy qua luôn. Và mình cũng sẽ tạo một cái nét để khỏi bị lộ với cái speed RAM. Sau đó mình sẽ tạo một cái mắt khoanh vùng cho nó ở full màn hình như thế này. Sau đó mình sẽ cho cái mask nó chuyển qua bằng cách sử dụng keyframe. Ở cuối đây thì cái frame của anh Tú nó vẫn còn là thừa lại trong hình, nên là mình sẽ tạo thêm một cái keyframe. Thì mình sẽ cho anh Tú bắt đầu chuyển động từ bên này chuyển động qua bên kia luôn. Ok, đó là tất cả những cái chuyển cảnh của mình. Trong đây còn có thêm mấy cái fade in, fade out. Cái này thì nó đơn giản, các bạn có thể tự làm ha. Các bạn có thể dùng một cách đơn giản là mình sẽ có deep to black và deep to white ha. Thì mình sẽ có thể điều chỉnh được cái deep to black nó dài ngắn như thế nào. Bây giờ mình sẽ xem chuyển cảnh ha. Đó, hoặc tương tự với deep to white, thay vì nó là màu đen thì giờ nó là màu trắng thôi. Ok.
Về phần color grading thì mình làm cũng nhanh thôi, tại vì mình đã có làm một cái loop sẵn cho cái video này. Thì mình có chia sẻ nó ở trong một cái vlog trước, bạn có thể xem nó ở đây hay là ở đây gì đó. Mình vào cái layer mình đã tạo ban đầu ha, mình vào cái loop của mình đó là sơn mực orange teal ở đây. Bây giờ nó đã ra được cái màu rồi nhưng mà nó khá là đậm, thì ở đây mình set nó là 50%. Quay lại các bạn làm việc với cái thanh là thanh Lumetri Scoop. Cái biểu đồ Lumetri Scoop của nó vẫn còn chưa được trọn vẹn lắm, thì mình sẽ tinh chỉnh nó lại một chút xíu. Black nè, black cho nó gần như nó vừa chạm nè, mình tăng mình quay lên cho nó cũng gần vừa chạm nè. Thì các bạn có thể tải về và dùng thử. Sau đó các bạn color correction thì làm hết cả video thì mình sẽ được một cái video hoàn thiện. Và một cái tip nữa mà mình sử dụng trong cái video này á, ở cái điểm đầu tiên nó có một cái vùng sáng ở đây, thì cái đó là cái lỗi của mình nhưng mà lúc đó mình không có thấy. Thì mình sẽ giải thích là điều kiện ánh sáng mình nó không được tốt á, cái chủ thể nó không được nổi bật lên. Mình sẽ tạo thêm một cái layer ở phía trên nữa và mình tăng cái độ sáng của thằng này nó lên một chút xíu. Sau đó mình vào trong cái phần effect control, mình tạo thêm một cái mắt và mình bao xung quanh anh Tú Lì này. Nhưng mà nếu như mình bao này thì nó ra một cái hình thù nó rất là kỳ, nên là mình sẽ tạo cho nó một cái feather hơi mạnh một chút đó. Cái màu sắc của cái video của mình nó còn đang khá là phẳng, nên mình vào trong cái mục vignette tăng giảm cái amount này để cho mắt của mình nó được tập trung vào cái chủ thể này hơn. Các bạn thêm sự thay đổi. Ok, đó là phần color grading thì mình không có làm nhiều bởi vì cái thời lượng của mình nó có hạn. Tiếp đến thì mình sẽ đến với phần cuối cùng, đó là phần sound design. Ở phần sound design như các bạn thấy ở trong cái phần làm việc của mình thì phần sound nó sẽ có hai phần, đó là phần âm nhạc và phần âm thanh. Chuyển động của cú máy nó sẽ có những cái tiếng gì, âm thanh của dao nó sẽ có những cái tiếng gì, âm thanh vẽ sẽ có những cái tiếng gì. Đó là tất cả những cái thứ mà có thể phát ra được âm thanh ở trong cái đoạn video của mình. Mình có thể kiếm được rất là nhiều sound ở các nguồn khác nhau. Ở Atlas thì năm vừa rồi nó cũng mới nâng cấp thêm một cái sound effect ở trong Atlas, có tần tật tất cả các sound ở trên đời này luôn, mình có thể lựa chọn trong đó. Nhưng mà nếu như mà mình không có cũng không sao, mình có thể tìm tất cả các âm thanh đó ở trên YouTube, nhưng mình sẽ cực cho mình hơn một tí thôi. Bây giờ thì mình sẽ nghe thử một cái bản mà nó chỉ có âm thanh và nó không có nhạc, nó sẽ như thế nào ha. Và mình sẽ giải thích kỹ hơn là cách mình dùng nó như thế nào. Ở cái đoạn đầu tiên mà mình cho một cái frame đứng á, là mình muốn mô tả trước là ở cái frame này nó chưa có gì hết nhưng mà nó có tiếng bước chân để mình dẫn người xem có thể biết được là cái sự việc gì đang chuẩn bị diễn ra. Đó là có một người chuẩn bị xuất hiện. Đó, sau khi anh ta bước vào thì có thêm tiếng chân, âm thanh lên, anh Tú đang ngồi vào chỗ của mình. Sau đó thì anh bắt đầu anh quăng cuộn giấy. Ok. Tại sao mình sử dụng cái âm thanh vuốt nhẹ như vậy? Tại vì khi mà cái động tác tay của anh Tú anh đưa lên nó đi rất là từ từ. Nếu như mà một cái vuốt gì đó nó mạnh mẽ, nó dứt khoát thì nó sẽ không hợp lý. Mình sẽ chọn một cái vuốt nó dài, nó phù hợp với cái đoạn tay của anh đưa vô như vậy. Cái sound này nó sẽ là cái âm thanh mà để dừng tất cả chuyển động lại. Nó làm cho người ta cảm giác hụt hẫng là mình đang có nhạc, sau đó thì nhạc nó lại mất tiêu. Ok, lại tiếp tục một đoạn vuốt. Mình sẽ tắt cái đoạn vuốt này đi ha, các bạn nghe thử cái lớp dưới. Ok,
Cái tiếng o đó nó chính là cái tiếng của những cái vật sắc nhọn nó cạ vô nhau. Thật ra nó dùng không có đúng, tại vì cái này là cái dao nó dính với cái giấy mà. Cũng tạm chấp nhận chuyện đó đi. Nhưng mà mình sẽ thêm cái tiếng đó là tiếng giấy. Đó, các bạn có thể nghe được tiếng giấy không? Thì cái tiếng âm thanh giấy là cái tiếng để bồi cho cái đoạn kéo kiếm hồi nãy. Ở đây là mình đang cắt giấy mà nó sẽ có thêm cái tiếng giấy nữa, nên sẽ phù hợp hơn cho cái video của mình. Ok, tiếp tục reaction ha. Tiếng đặt dao lên bàn, vụt qua, rút bút. Tiếng của cái bút nó cọ lên cái mặt giấy. Ok, và tiếp theo là cái đoạn nhỏ mực của anh Tú ha. Mình đã cố gắng làm cái speed ram và cái tiếng giọt nước này nó rớt theo cả beat nhạc luôn. Vút chuyển cảnh. Tiếp tục đoạn vút. Tiếng bút. Mình sẽ có cái tiếng bật lửa. Thì cái tiếng bật lửa ở đây á, nếu như mà chỉ có một mình nó không thì mình chỉ nghe được tiếng đá của cái bật lửa thôi. Mình muốn mọi người có thể cảm nhận được cả lửa nó phừng lên ở trên cái bật lửa nữa, thì mình mới bắt đầu mình thêm vô là cái âm thanh của lửa. Đó, các bạn thấy không? Thì sau khi mà tiếng đá lửa bật lên thì bắt đầu tiếng lửa nó tiếp tục, thì nó sẽ ra cái đoạn effect như thế này. Ok. Rồi tiếp tục luôn nha. Một cái giọt cái giọt này nó nhỏ xuống thì sẽ có tiếng tóc. Và mình muốn là người ta ám ảnh với cái việc đó thì cái tiếng tóc của nó sẽ có một cái độ vang. Ok. Và tiếp theo là cái vẫn là âm thanh vút, nhưng mà ở cái động tác là anh Tú anh quăng cái tác phẩm của mình lên và cho nó xoay. Ví dụ như các bạn đứng gần cái quạt ha, thì các bạn sẽ nghe được cái tiếng là vụt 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 vụt. Thì cái tiếng này mình sẽ làm nó tương tự như vậy. Ok. Đó là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ với các bạn trong cái phần handheld B-roll nó như thế nào. Mình chỉ muốn chia sẻ với các bạn như vậy thôi. Vì thực tâm mình ở thời gian mình bắt đầu mình cũng muốn kiếm được một cái nguồn nào đó hướng dẫn cho mình làm video, nhưng mà không có. Tất cả mình đều phải xem ở nguồn nước ngoài. Mong là các bạn nhận được một cái điều gì đó từ mình, ít nhiều gì đó nó cũng giúp được bạn. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới. Nhưng mà nếu như mà các bạn cảm thấy là cái video này giúp ích được gì đó cho mình, đừng quên bấm like và subscribe để ủng hộ cho mình, để mình có thể ra những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.